Vì lý do giữ thai mà lừa em gái đi phá thai. Sau khi sự việc bại lộ, cả gia đình bị dân làng vây xem. Mẹ kế vừa khóc vừa gào thét và đòi treo cổ, đổ hết mọi tội lỗi lên người tôi. Không muốn sống nữa. Mẹ đừng nghĩ quẩn mà. Là Lê Hoa bịa đặt. Bóp vào mặt cô ấy đi. Ông chủ làng, ông mau quản lý đi. Xuống dưới kia, đừng để người ta cười nhạo. Lê Hoa cũng không ngờ mọi chuyện lại thành ra như vậy. Ban đầu cô chỉ muốn đuổi Lưu Lạp Mai đi, nhưng không ngờ lại đào ra được chuyện cũ của Vương Phân Phương. Trần Lê Hoa thật đúng là sao chổi. Cô cùng trưởng thôn tung tin đồn nhảm, bôi nhọ người khác. Còn chưa tính toán với tôi. Cô muốn tôi chết à? Dư Xuyên nghe thấy vợ bị mắng, liền nổi giận. Cô có mặt mũi nào mà nói chuyện, mặt cô giống như mông vậy. Người ngoại tình là cô, người hại vợ tôi suýt sảy thai cũng là cô. Thằng nhóc nhà này bị lật tẩy, tức giận đến đỏ mặt. Nó ở nhà thì gà không đẻ trứng, chó không trông nhà. Cả vụ mùa cũng ít đi. Chẳng phải tại số nó khắc gia đình hay sao? Đồ tiện nhân chính là tiện. Giá thịt lợn ở thị trấn đã tăng lên 8 hào năm rồi. Sao cô vẫn tiện như vậy? Người tiện thì ngủ lung tung, miệng tiện thì phun khắp nơi, phun thẳng vào hố phân. Cô có thể làm nổ cả cái hố phân luôn đấy. Cuộc sống thành ra thế này. Trong lòng chẳng có chút tự trọng nào, chai dầu đổ rồi mà cũng không biết đỡ. Lười chảy thây, nuôi một đàn gà trống, đẻ trứng cho ông nội cô đi. Cháu còn chê các người không biết xấu hổ. Ruộng không cày thì lấy đâu ra thu hoạch. Cô nghĩ ai cũng giống bố vợ tôi à? Không làm gì cả, chỉ nuôi con cái cho người khác. Vương Phân Phương không cãi lại được Dư Xuyên, chỉ có thể mắng Lê Hoa để xả giận. Bà mẹ quý giá của cô chính là bị cô khắc chết đấy. Khắc xong mẹ ruột thì đến mẹ kế. Không muốn sống nữa. Trần Lê Hoa, mọi chuyện đều bắt đầu từ cô. Để người ta cười vào mặt. Ánh mắt Lê Hoa trở nên sáng rõ. Cuối cùng, ông già chọn giữa con gái và vợ kế. Và chọn người sau. Ông mắng tôi là sao chổi. Cô cũng nghĩ vậy sao? Mẹ cô là do cô khắc chết. Lần này cô lại định khắc chết mẹ kế à? Đừng phụ sự kỳ vọng của mọi người về cô. Tôi xem cô có thể khắc chết bà ấy không? Lê Hoa đá bay ghế. Vương Phân Phương giãy giụa trong không trung. Sợi dây không chịu nổi sức nặng và đứt. Chết chưa? Với cân nặng của bà ấy và sợi dây mỏng manh này, rơi xuống đất là điều tất yếu. Không phải cô nói bà ấy bị tôi khắc à? Khắc chết chưa? Sau vụ này, Lưu Lạp Mai không thể ở lại làng nữa. Dư Xuyên lấy ra một cây kẹo đưa cho Lê Hoa. Thưởng cho cô đây. Khen thưởng cô đấy.